Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Ấn tượng Việt Nam số đặc biệt phát sóng trên kênh truyền hình VTC10 Net Việt. Nhân dịp đầu năm mới, thay mặt cho những người làm chương trình, xin gửi đến quý vị và các bạn lời chúc. Xuân này hơn hẳn mấy xuân qua, phúc lộc đưa nhau đến từng nhà. Vài lời cung chúc tân niên mới, vạn sự an khang, vạn sự lành. Quý vị và các bạn thân mến, đối với người Việt Nam, Tết Nguyên đán là lễ hội cổ truyền lớn nhất, lâu đời nhất và phổ biến nhất. Tết trở nên thiêng liêng, gắn bó trong tâm hồn, tình cảm của mỗi người dân Việt Nam. Tất cả, từ người già đến trẻ em, từ người nông dân, tay lấm chân bùn, đến những đôi trai gái đều háo hức đón chờ ngày Tết. Và trong chương trình đặc biệt ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Tết Việt qua con mắt của những người nước ngoài. Song họ không phải là những du khách bình thường. Vậy họ là ai? Họ đến từ đâu? Họ nghĩ gì về Tết của Việt Nam? Chúng ta hãy cùng đến với câu chuyện của họ ngay sau đây. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà, cái mẹ vàng cái đào hồng thắm tươi. Tet is a time when people relate closer to their families. The most important thing that I find of doing it is doing something together with my wife. Đẹp xinh đất trời, màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa trong tiếng Ted's coming up, everyone's in a really good mood, buying lots of gifts and getting ready for the big holiday. bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà, cái mẹ vàng cái đào hồng thắm tươi. I really enjoy the way Vietnam celebrates Tet. Và kính chúc người sẽ gặp lành Tết sau đường nhiều lộc hơn Tết này. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh chưng xanh chờ xuân. Most important thing is friends and family, to get everybody get together and have fun together as a family and friends. Hà Nội, thủ đô của Việt Nam, mảnh đất thăng long ngàn năm văn hiến và cũng là nơi có nhiều nét văn hóa truyền thống đang được gìn giữ nguyên vẹn nhất. Trong những ngày giáp Tết, khắp các khu chợ, người dân rộn ràng mua sắm, chuẩn bị cho một cái Tết đầy đủ ấm cúng. Năm nay cũng vậy, hình ảnh ấy cũng đã gây ấn tượng mạnh cho nhiều người nước ngoài đến Việt Nam. Và với chàng rể Tây của đất Hà Thành, Robert Horvath, thì Tết đã khắc sâu vào tâm trí ông nhiều năm qua. Xin chào. Wow. Nice to meet you. Nice to meet you too. So on this occasion, we have one picture and we'd like to present to you and wish you all the best in this year. Good luck, good health, and prosperity. Thank you so So much. thank you. Wow, very pretty. Yes. So what are you doing now? What am I We doing? make a Chung cake. cake. Chung cake. So how many chung cakes are you going to make this time? I make 4 chung cake. 4 chung cakes. So you bought all of them and you want. In a bucket. We did it every year. Every year you cook chung cakes and you cook it in your home. Yes. Wow, that's great. It's very good. Well, I came to Vietnam in October 2004.
And so I've been here a little bit more than 10 years now. When I came here, it was my first time coming to Vietnam, and I knew nothing about the culture here. And I know being here that the biggest holiday for Vietnamese is Tet, the Lunar New Year. And I've gotten to enjoy Tet a lot since I've been here and to understand it a little bit more. To me, Tet is a time when people relate closer to their families and they begin to give, and they're very generous, and they give to different people, and they go home and visit their families, and they get closer to everybody. I think that's what I understand about it, and that's what I like about it, because it brings people closer together. Làm rể Việt Nam chừng ấy năm, Robert đã đón nhiều cái Tết cùng với gia đình của vợ ông. Dù không hề dễ dàng để hiểu hết về văn hóa truyền thống này của người Việt, nhưng với ông, Tết là một điều tuyệt vời nhất trong cuộc sống của ông ở đất nước hình chữ S. The most important thing that I find of doing it is doing something together with my wife. That's the most important, whether it's making chum cake or making fish or making anything else. It's being together and and doing that. But I learn a lot about it because I learned how to rap now. I did not know that. So I rap very loosely, but next time I'll do better. My fingers aren't as good as her fingers. It's very difficult for me to rap that, yes. Bánh chưng là loại bánh duy nhất có lịch sử lâu đời trong ẩm thực truyền thống Việt Nam. Bánh chưng tượng trưng cho quan niệm về vũ trụ của người Việt xưa. Với màu xanh và hình dáng vuông vắn, bánh chưng được coi là đặc trưng cho đất trong tín ngưỡng của người Việt cổ và các dân tộc khác trong khu vực châu Á. Trong sự tích của người Việt, bánh chưng nhắc nhở con cháu về truyền thống của dân tộc, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của cây lúa và thiên nhiên trong nền văn hóa lúa nước. Cứ gần những ngày giáp Tết, nhà nhà, người lại cùng nhau gói những chiếc bánh chưng xanh, những chiếc lá dong hay lá chuối, những hạt gạo nếp to tròn, đậu xanh cùng với thịt và các gia vị khác, tất cả hòa quyện trong chiếc bánh chưng truyền thống. Gói, nấu bánh chưng và ngồi canh nồi bánh trên bếp lửa đã trở thành một tập quán văn hóa sống trong các gia đình người Việt mỗi dịp Tết đến xuân về. Đối với Robert Horvath thì gói những chiếc bánh chưng không hề đơn giản, nhưng dù vậy, ông vẫn luôn sẵn sàng phụ giúp vợ. Yes, but usually my wife doesn't always like me to help her so much, but I enjoy helping her and working with her to make something. Many things that I understand is only my understanding of when it goes through my mouth and I taste it and it goes into my stomach. But many things I don't understand about the tradition of chum cake. I will learn more about that. I understand about different things over the years, but not so much chum cake.
gói bánh chưng, mua sắm, dọn dẹp nhà cửa, cúng ông Công, ông Táo, tặng quà, lì xì ngày Tết. Nhưng đối với ông, có những điều còn quan trọng hơn những phong tục tập quán ấy của người Việt Nam. Và ông luôn ghi nhớ trong cuộc đời mình khi sống ở mảnh đất này. I think because we go past the food, and I think we go back into ourselves in the spirit of what it's all about. The food is good, the excellent tradition, but I would not want people to move their feelings to the mooncake or to Chang cake and lose the feeling of giving and being good to other people and the true meaning of Tet. I think that's what's important. There are many parts of Tet that I begin to understand a little bit more, like putting the fish in the water, like the kitchen god, watching you all year and then going up and talking about what you do. These are very important things that I hope that the Vietnamese never lose. Đón thêm một cái Tết Nguyên đán cũng đồng nghĩa thêm một tuổi mới của Robert ở Việt Nam. Ông đã dành trọn vẹn tình yêu của ông cho đất nước này, tình yêu cho người vợ Việt mà ông luôn mong muốn được làm mọi thứ cùng cô ấy. Và họ đang cùng nhau đón một năm Ất Mùi với nhiều hy vọng mới. Well, it's a time to look back and remember all of the blessings or the good things that have happened during the year. And it helps me to remember all of the things that I have gotten. And it reminds me that I should always give back because I'm very lucky to be here. I'm very lucky to have love. And it's very important that I give back then. I think the goat is strong. I think the goat faces many challenges. And the goat lives in the mountains. And they have to climb all the time and look for food. And I think this symbolizes what people in the world and in Vietnam should understand. That you have to be strong, you have to face the challenges that the goat faces and make your way in the world. I think that's an important message that the goat will give us. Tạm biệt Hà Nội, mảnh đất ngàn năm văn hiến ở phía Bắc Việt Nam. Chúng ta ghé thăm thành phố biển Nha Trang của giải đất miền Trung, nơi mà John Connery, chàng rể của đất miền Trung, đang sắm sửa chuẩn bị cho một cái Tết truyền thống cùng cô vợ người Việt của mình. Nhưng hôm nay, chúng tôi lại không thấy vợ anh đâu và anh lại đi chợ một mình. I have no trouble going to the market. My wife is just over 4 months pregnant, and I feel very comfortable going to the market. I could speak a little Vietnamese, and they give me good value for what I need, and the fruit is very fresh. And with Tet coming up, everyone's in a really good mood, buying lots of gifts and getting ready for the big holiday. John sống ở Việt Nam cũng khá lâu nên việc đi chợ Tết như thế này không còn xa lạ với anh nữa. Bao nhiêu chứ? 20.000. Ok. 2 cái.
No, you could basically find everything at the market. Everything from fresh fruit, fresh poultry, lovely little gifts I could get to decorate our apartment and get ready for the holiday. I know how to ask for how much. I know how to count a little bit, but they also write down on a piece of paper if the communication isn't 100%. They put on the calculator and then they show me and I will pay. Trong căn nhà nhỏ của vợ chồng John, họ đang cùng nhau chuẩn bị cho một cái Tết thật may mắn, hạnh phúc và ấm cúng. John đã sống và làm việc ở Việt Nam 7 năm và đây là cái Tết thứ 7 của anh. Đây cũng là ngày lễ anh mong đợi nhất để dành nhiều thời gian bên bạn bè, người thân, đặc biệt là người vợ và đứa con sắp chào đời của anh. I understand that red and yellow are very lucky colors for the holiday, and that's why we have our red shirts on, dresses, and decorate the trees for a very happy new year with good luck to come. Okay, look good. High five, honey. Yeah. Okay. Thank you, guys. Trong những ngày Tết như vậy, và đặc biệt khi vợ anh đang mang bầu, John rất thích được phụ vợ, kể cả công việc bếp núc, chuẩn bị một mâm cỗ Tết thật đầy đủ. I don't mind at all. I enjoy cooking with my wife, getting ready for Tet. We run a business and we're quite busy all the time, so I try to help her out as much as I can, going to the market, preparing dinner, and spending time with family. Đối với John Connolly, Tết Việt Nam thật khác biệt. Và anh hiểu rằng, mặc dù ngày Tết ở Việt Nam có nhiều dấu ấn văn hóa của từng vùng miền, song điều quan trọng là khoảnh khắc khi gia đình người thân sum vầy bên nhau, đó mới là giá trị truyền thống mà không bao giờ mất đi được. I really enjoy the way Vietnam celebrates Tet. It's more about being with family and friends and celebrating the new year. It lasts much longer than it does from the West. Their New Year's one day here could be up to 2 weeks, but it's a very good time of year to be with family and friends and celebrating, eating good food, and seeing family that you not see for almost a year and spending lots of time with them. Mùa xuân mang bao nụ cười, lập xuân hân hoan chào năm mới, dần vang chim cao khắp trời, tay trong tay cùng đi dạo phố, vui xuân nắng ngập tràn, đôi môi em như là hoa đào thắm bừng lên trong nắng. We're really excited because we celebrate New Year's the Western way and Vietnam way, and it's going to be nice when we have our baby. We'll be able to teach her or him the difference between the West and Vietnam for Happy New Year. I do really enjoy Tet more than anything because it's mostly about being with family, and everyone's in a good mood, and we really look forward to it. Ông xã mình thì anh rất là thích những cái phong tục truyền thống của Việt Nam, và đặc biệt là những cái ngày Tết thì anh rất là háo hức, thích mua sắm những cái áo màu đỏ hay là mua những cái phong bao lì xì rồi chuẩn bị tiền để cho các cháu hay là cho các nhân viên của mình. Và đặc biệt là năm nay mình cũng đang mang thai được 4 tháng, bởi vậy là năm nay sẽ là một cái Tết rất là đặc biệt.
Còn đối với Scott Matthews thì giữa lòng Sài Gòn đô hội, anh có một mái ấm hạnh phúc với cô vợ người Việt Lê Thị Đức và hai đứa con gái Joy và Jody. Tết đã sớm về trong căn hộ bé nhỏ của họ trên đường Đặng Thị Nhu, quận 1. Những bông mai vàng, sắc màu Tết đặc trưng của mảnh đất miền Nam Việt Nam, khác hoàn toàn với sắc đào đặc trưng của xứ Bắc, đã mang đến sự rộn ràng, sống động cho tổ ấm nhỏ. Scott thực sự rất thích cái không khí ấy của Tết, và đây cũng không phải là năm đầu tiên anh đón Tết truyền thống này của người Việt. Before I moved to Vietnam, I didn't really know much about Tet, but when I did come to Vietnam, I made a very good friend in Hanoi, and my first Tet I got to go to the Mekong Delta with her and her family to meet all of her brothers and sisters and aunts and uncles and get to the real feeling of Tet with family. Anh rất thích Tết Việt, bởi lẽ trong những ngày này, anh được thư giãn, bỏ quên những bộn bề lo toan trong cuộc sống kinh doanh nhà hàng để dành trọn vẹn thời gian cho hai cô con gái. Bên cạnh đó, anh rất thích khi nhìn những đứa trẻ của anh mặc những chiếc áo dài, trang phục truyền thống của Việt Nam. Oh, Tet's great because it's about family. It's like Christmas and Thanksgiving back in America, where I'm from, where it's like the most important thing is friends and family, to get everybody get together and have fun together as a family and friends. For Tet, we always close our restaurants and take some time off, so our staff can go home and visit their families, and then we take the time to go visit all of our family around Ho Chi Minh City and Ben Tre, and just go visit with family. Thì anh cũng muốn là dành ra một ngày đầu tiên của năm á, là sẽ đi thăm ông bà, rồi cô chú bác này nọ, rồi con gái thì phải mặc áo dài tới thưa ông bà, chào ông bà, rồi ông bà lì xì thì khoanh tay chúc Tết, chúc sức khỏe. Chợ lớn nằm ở khu vực quận 5 là nơi buôn bán tấp nập với nhiều thứ đồ giá cả phải chăng. Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, những khu phố xung quanh đây lại tràn ngập màu đỏ của đèn lồng, câu đối, của những đồ trang trí Tết, màu vàng của cành mai, màu hồng của đào. Đây là địa chỉ của khá nhiều người dân Sài Thành để sắm sửa cho Tết, trang hoàng nhà cửa. Ngày hôm nay, Scott cùng với vợ con cũng đến đây để mua vài thứ làm quà Tết cho gia đình. xuân sang ta chúc nhau bao ước muốn bao hy vọng. Có lẽ đối với người nước ngoài, họ học được nhiều về văn hóa Việt Nam qua những ngày Tết. Rất nhiều phong tục của từng vùng miền họ ít phân biệt được. Tuy nhiên, những giá trị về gia đình được tôn vinh trong ngày Tết, họ đều rất quan tâm và trân trọng. Đối với Scott cũng vậy. Sự ham học hỏi và tìm hiểu về văn hóa của Việt Nam đã khiến mẹ vợ anh cảm thấy tự hào về chàng rể Tây này. Có thì rất là hòa đồng, luôn luôn khi mà về đến đây rồi thì luôn luôn lúc nào muốn tìm hiểu về phong tục tập quán của người Việt Nam. Sau khi có con thì có cũng muốn cho con mình hiểu về phong cách của quê mẹ đó, chẳng hạn như là chúc Tết ông bà, họ hàng, rồi những cái phong cách gói bánh chưng hoặc là làm củ kiệu, rồi có nghĩa là các cái nào có cũng muốn học hỏi. Family values at Tet, yeah, I mean all the family comes together.
If we're lucky, a lot of my wife's family is from Ho Chi Minh City, so it's easy to see each other. But if you're from Chang or Dalat or Hanoi or one of the small towns, then the family values is that you go home to see your family, because it's usually the one time of year here that you make it a point to go home and see your family. Sometimes you're too busy work or a university or something and you can't see your family as much as you'd like to, but during the holiday, that's when everybody makes sure that they see their family. Mùa xuân sang ta chúc nhau, năm mới đến mong bao người, hạnh phúc ơi xin bay về, xóa tan bao buồn lo âu. Đối với chàng rể ngoại quốc này, trong văn hóa Việt Nam, giá trị gia đình rất quan trọng, đặc biệt là trong những ngày Tết, và anh mong muốn con cái của anh có thể học hỏi và lưu giữ được những giá trị ấy. Oh, of course. This is our home. This is where we live. Our first daughter already speaks very, very good Vietnamese. We want her to know about Vietnam and its culture and all of its holidays and all the culture. That's very important. Robert, John, Scott, ba chàng rể ngoại quốc đón Tết trên ba miền khác nhau với những đặc trưng vùng miền khác nhau. Dù hôm nay xã hội phát triển đã làm đổi thay không ít một số phong tục ngày Tết, song những tinh hoa của dân tộc Việt trong con mắt họ, trái tim và tâm thức họ, nhất là về giá trị gia đình, về cảnh đoàn viên trong ngày Tết không bao giờ đổi thay. Năm Ất Mùi đã đến, họ vẫn luôn dành tình yêu cho Việt Nam và ấp ôm những hy vọng, mong ước cho con người và mảnh đất này. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Thank you for accepting me into your country. Tôi yêu Việt Nam. Chúc mừng năm mới. Mừng xuân sang vạn sự thành công. Happy New Year, Vietnam. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Because I think if you have good health, you're happy, and that's the most important. Thưa quý vị, chúng ta vừa lắng nghe những cảm nhận, suy nghĩ của ba chàng rể Tây về Tết Việt. Xin cảm ơn những tình cảm và lời chúc tốt đẹp của họ dành cho Việt Nam và cũng cầu chúc cho họ sẽ có một cái Tết ấm cúng và hạnh phúc bên gia đình người Việt của mình. Chương trình ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Một lần nữa, xin kính chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Trong tim mọi người, Tết trên